Triệu Lệ Dĩnh bế con đến trường quay khiến mọi người choáng ngợp với cảnh ngọt ngào của hai mẹ con cô ấy. Theo dõi tôi và bắt đầu hành trình may mắn của bạn. Hãy like và bình luận để mang lại may mắn. Chúc bạn thịnh vượng và mọi điều tốt đẹp nhất. Trời ơi, Triệu Lệ Dĩnh bốc lửa quá sao? Cô ấy đã mang con đến trường quay và thậm chí còn tham gia vào một cảnh mẹ con nữa chứ. Cảnh này đáng yêu quá, khó mà không giơ ngón tay cái lên. 666. Không nói về bất cứ điều gì khác, chỉ nói về cảnh này thôi. Nắng vàng rực rỡ, gió nhẹ thổi và hai người, một lớn một nhỏ, đang thực hiện những cử chỉ hoàn hảo. Ôi, chuyển động của họ thật đồng bộ, cứ như sao chép và dán vậy. Thậm chí còn có một con búp bê đen nhỏ nằm cạnh họ, chắc là thú cưng đáng yêu của cô ấy. Cảnh này ngọt ngào đến khó tin, đủ để làm tan chảy trái tim bạn. Nhắc mới nhớ, lịch trình gần đây của Lý Dĩnh giống như Người bay, phiên bản cộng vậy. Nghe nói cô ấy sẽ ở lại phim trường hơn 1 tháng, nên cô ấy đang thực sự ổn định. Bạn nghĩ cô ấy chỉ bận quay phim thôi sao? Hoàn toàn sai lầm, cô ấy là một bà mẹ siêu nóng bỏng, người biết cách cân bằng giữa sự nghiệp và việc chăm sóc con cái. Ví dụ như phim trường này, cô ấy đã biến nó thành thiên đường riêng tư cho mình và con trai, Xiang Xiang. Bé Xiang Xiang ngoan ngoãn vô cùng, không hề khóc lóc hay làm ầm ĩ. Cậu bé chỉ lặng lẽ đi cùng mẹ, thỉnh thoảng chơi đùa với mẹ. Cảnh này, tôi không biết diễn tả thế nào, nhưng nó thật sự rất ấm lòng. Bạn cũng tò mò như tôi về cách cô ấy nghĩ ra bí quyết quản lý thời gian này chứ? Thực ra, cô ấy đã lên kế hoạch hoàn hảo cho mọi thứ. Trong thời gian nghỉ quay, cô ấy tranh thủ gọi video cho con trai, trò chuyện về việc học và cuộc sống. Cô ấy không muốn bỏ lỡ một khoảnh khắc nào trong quá trình trưởng thành của con trai. Điều này nằm ngoài tầm với của những người bình thường như tôi. Năm ngoái, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đã thăng tiến vượt bậc. Điều 21 đã mang về cho cô giải thưởng Bách Hoa nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất. Diễn xuất của cô ấy thật đáng kinh ngạc, chưa kể đến Gió thổi ở Pinellia, bộ phim đã mang về cho cô cả giải Phi Thiên và giải Kim Ưng. Tài năng này chính là ví dụ điển hình cho con nhà người ta. Tôi chỉ muốn hỏi, còn ai nữa chứ? Nhưng mà, ai mà biết được đằng sau vẻ hào nhoáng và lộng lẫy ấy, cô ấy đã phải bỏ ra bao nhiêu công sức chứ? Cậu bé, Tương Tương, này chắc chắn là động lực lớn nhất và cũng là điểm tựa vững chắc nhất trong trái tim cô. Chỉ nghĩ đến thôi cũng khiến tôi, hơi rưng rưng nước mắt. Tha gạch dưới tha, nhân tiện, còn một chi tiết nhỏ nữa trong video, bạn có nhận ra không? Một bàn tay nhỏ nhắn mũm mĩm, mặc bộ đồ màu hồng và đeo vòng tay dây đỏ, đang vui vẻ nghịch ngợm cục bông đen nhỏ xíu. Ôi chao, cảnh này đáng yêu quá, chỉ riêng chi tiết nhỏ này thôi cũng đủ thấy Triệu Lệ Dĩnh yêu thương con trai mình tỉ mỉ đến nhường nào. Nhắc đến chuyện này, không thể không nhắc đến cô và Phùng Thiệu Phong. Tuy đã ly thân, nhưng họ vẫn xử lý mọi việc của con trai một cách hoàn hảo. Phùng Thiệu Phong cũng cho biết anh sẽ hoàn thành trách nhiệm của một người cha. Về phần Triệu Lệ Dĩnh, ngoài công việc, cô dành toàn bộ thời gian cho con trai, cắm trại, đi công viên giải trí, ăn cơm cùng ông bà, không ai bị bỏ rơi. Cách làm này thật sự chín chắn và lý trí, tạo nên một môi trường tuyệt vời cho bé Tường Hương lớn lên. Đây thực sự là làm điều tốt nhất cho con, chứ không chỉ là làm điều tốt nhất cho mình. Chăm sóc con trên phim trường không phải chuyện đùa, nhưng Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Cô ấy ngày càng thành thạo việc này, từ một bà mẹ mới vào nghề, giờ đây có thể dễ dàng xử lý mọi tình huống khẩn cấp. Cô đã chứng minh bằng chính cách riêng của mình rằng những bà mẹ bận rộn vẫn có thể tỏa sáng. Trên phim trường, cô sẽ chơi trò chơi với Tường Hương, kể chuyện và thậm chí cùng nhau tập những bài tập đơn giản, giống như trong video. Những hành động tưởng chừng như nhỏ nhặt này dần dần gắn kết hai mẹ con lại với nhau. Thỉnh thoảng, Hương sẽ lặng lẽ ngồi bên cạnh, nhìn mẹ bận rộn với công việc. Biết đâu, sự ảnh hưởng này, qua sự quan sát một ngày nào đó sẽ đơm hoa kết trái trong Hương. Biết đâu, trong tương lai, Hương sẽ trở thành một nhân vật tỏa sáng như mẹ cô ấy. Chỉ nghĩ đến thôi cũng thấy vui quá. Là một người hâm mộ lâu năm, tôi hoàn toàn bị cuốn hút bởi sức mạnh làm mẹ của Triệu Lệ Dĩnh. Cô ấy không chỉ thành công vang dội trong sự nghiệp mà còn quản lý gia đình rất tốt. Đằng sau điều đó hẳn là rất nhiều nỗ lực và hy sinh mà chúng ta chưa từng thấy. Thực tế, xung quanh chúng ta có rất nhiều bà mẹ công sở như vậy. Họ nỗ lực tìm kiếm sự cân bằng giữa công việc và gia đình, âm thầm cống hiến hết mình cho con cái và gia đình. Họ có thể không có hào quang của một ngôi sao, nhưng tình yêu của họ thực sự sưởi ấm cuộc sống của chúng ta như ánh nắng mặt trời. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh khiến tôi nhận ra rằng cụm từ bà mẹ công sở thực sự là một gánh nặng. Họ không chỉ phải quản lý công việc mà còn phải chăm sóc gia đình. Đơn giản là quá nhiều việc, nhưng qua hành động của họ, họ cho chúng ta thấy phụ nữ có thể dịu dàng như nước, cũng có thể mạnh mẽ như thép. Trong xã hội hối hả này, tất cả chúng ta đều phải chịu nhiều áp lực khác nhau.
Việc tìm kiếm sự cân bằng giữa công việc và cuộc sống thực sự là một thử thách khó khăn. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh có thể mang đến một vài nguồn cảm hứng. Có lẽ tất cả chúng ta, giống như cô ấy, hãy dành nhiều thời gian hơn cho gia đình và con cái giữa lịch trình bận rộn. Suy cho cùng, tình cảm gia đình là kho báu quý giá nhất của chúng ta. Tuổi thơ của một đứa trẻ chỉ đến một lần, nếu bạn bỏ lỡ nó, bạn sẽ không bao giờ có lại được. Nhắc đến điều này, tôi nhớ một người bạn đã phàn nàn với tôi rằng kể từ khi làm mẹ, cô ấy cảm thấy như hoàn toàn mất đi chính mình. Cô ấy luôn bận rộn với con cái, hoàn toàn bị cuốn vào công việc, không có thời gian cho những dự án cá nhân. Lúc đó, tôi nghĩ rằng điều đó hơi phóng đãng, nhưng giờ tôi nhận ra đó chính là sự phản ánh chân thực của nhiều bà mẹ đi làm. Trước Tết Nguyên đán vào tháng 1 năm nay, Triệu Lệ Dĩnh đã trở về quê hương Lang Phường, Hà Bắc cùng con trai Siang Siang. Hôm đó, cô dạy con trai làm bánh bao, cậu bé bối rối đến nỗi bánh bao méo mó, nhưng cô bé vẫn vui mừng chụp ảnh đăng lên mạng, nói rằng mong con biết cội nguồn của mình ở đây. Trong căn nhà cũ, cô chỉ từng dụng cụ làm nông một và giải thích cho con. Siang Siang lắng nghe với đôi mắt mở to, trông vô cùng đáng yêu. Câu chuyện này thực sự khiến tôi xúc động. Cô ấy xuất thân từ nông thôn và giờ đã là một ngôi sao lớn, nhưng cô ấy không bao giờ quên chỉ cho con trai mình nơi con bắt đầu. Điều này không chỉ là truyền thống gia đình mà còn là dạy Siang Siang rằng người ta phải có cội nguồn và không được trôi dạt. Tôi nghĩ đây là một hành động rất thiết thực, nhưng tôi phải nói rằng trẻ con thành phố có thể không chịu đựng được những khó khăn như vậy. Liệu chúng có hiểu được điều đó hay không còn tùy thuộc vào chính bản thân đứa trẻ. Triệu Lệ Dĩnh cực kỳ nghiêm khắc với chế độ ăn uống của Siang Siang. Từ thức ăn trẻ em đến bữa ăn mẫu giáo, luôn có một chuyên gia dinh dưỡng túc trực. Có lần, đầu bếp vô tình cho quá nhiều muối, cô ấy đã nổi cơn thịnh nộ. Báo cáo dinh dưỡng trẻ em Trung Quốc năm 2024 cho biết một chế độ ăn uống lành mạnh có thể giúp trẻ em đạt được chiều cao và sức mạnh tương đương với những người khác. Triệu Lệ Dĩnh đang hướng tới một đứa trẻ hoàn hảo, nhưng cô không ép buộc Tường Hương học thuộc lòng. Cô dạy con học toán trong khi đưa con đi mua sắm và cho con học diễn xuất trên phim trường, biến việc học thành một trải nghiệm thú vị. Chuyên gia Lý Mỹ Kim cho biết trò chơi điện tử có thể cải thiện trí nhớ lên đến 30%. Phương pháp của Triệu Lệ Dĩnh nghe có vẻ hơi khó hiểu, nhưng thực ra lại khá dễ dàng. Tôi nghĩ những lời khuyên nuôi dạy con của cô ấy khá thực tế. Ai mà chẳng có cửa hàng tạp hóa chứ, hãy thử xem, biết đâu con bạn cũng sẽ yêu trường học. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, hầu hết mọi người đều không đủ khả năng chi trả cho các chuyên gia dinh dưỡng, vì vậy chúng ta chỉ cần lưu tâm hơn. Vào tháng 10 năm 2023, Triệu Lệ Dĩnh đã tặng một thư viện nông thôn ở huyện Lệ Bình, Quý Châu và đưa Tường Hương đi cùng. Cô bé kể chuyện cho trẻ em bằng giọng nói ngọt ngào, khiến tất cả đều thích thú. Đây là một sáng kiến quan trọng, giúp đỡ hơn 500.000 trẻ em. Cư dân mạng khen ngợi cô vì cách tiếp cận và tầm nhìn thực tế. Bản thân Triệu Lệ Dĩnh cũng chia sẻ rằng cô muốn con mình, Tưởng Hương, hiểu được bản chất của tình yêu thương và trách nhiệm ngay từ khi còn nhỏ. Tôi vô cùng ngưỡng mộ điều này, cô ấy không chỉ truyền cho Tưởng Hương tài năng, sức khỏe mà còn cả một tấm lòng nhân hậu. Một cư dân mạng đã nói rất đúng, với một người mẹ như vậy, Tưởng Hương chắc chắn sẽ lớn lên thành một đứa trẻ tuyệt vời. Tôi nghĩ ý tưởng này rất đúng, nhưng việc nuôi dạy con cái và làm từ thiện không phải là điều mà hầu hết mọi người đều có thời gian hay năng lượng để làm, vì vậy họ chỉ có thể cố gắng hết sức mình. Những phương pháp nuôi dạy con của Triệu Lệ Dĩnh có vẻ cầu kỳ, nhưng thực ra chúng chỉ gói gọn trong một từ, sự tận tâm hơn bất cứ điều gì khác. Nếu bạn muốn con mình xuất sắc, hãy chơi cùng con, học cùng con và thêm vào đó tinh thần trách nhiệm. Ai nói rằng những người bình thường như chúng ta không thể làm được? Mỗi bước đi của Tưởng Hương đều như đang hét lên, tình yêu của mẹ không thể ngăn cản chúng ta. Thực ra, mỗi người mẹ đều là một siêu anh hùng, chiến đấu trên nhiều mặt trận khác nhau vì những người họ yêu thương và vì sự kiên trì của chính mình. Họ có thể kiệt sức, có thể cảm thấy lạc lõng, nhưng họ không bao giờ bỏ cuộc. Tinh thần này thực sự đáng để tất cả chúng ta noi theo. Nhưng tôi lạc đề rồi, quay lại với Triệu Lệ Dĩnh. Tôi chân thành hy vọng cô ấy có thể tiếp tục tỏa sáng trong làng giải trí và mang đến cho chúng ta nhiều bất ngờ hơn nữa. Tôi cũng hy vọng cô ấy và Hương Hương có thể tiếp tục hạnh phúc như vậy, tạo ra nhiều kỷ niệm độc đáo hơn cho riêng mình giữa guồng quay cuộc sống thường nhật. Bởi vì tôi tin rằng những kỷ niệm này là báu vật quý giá nhất trong cuộc đời chúng ta. Còn tôi sẽ tiếp tục cổ vũ cô ấy và cho tất cả những bà mẹ đang đi làm ngoài kia. Chúc mọi điều tốt đẹp nhất.